Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Mùa Trung thu sắp tới. Tuần này, Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn một cách làm bánh Trung thu nhân đậu xanh trứng muối. Vừa nhanh vừa đẹp mà không tốn quá nhiều thời gian. Phần vỏ bánh thì thanh mát, không bị ngán. Phần nhân thì bùi bùi béo béo của đậu xanh. Đặc biệt là chay mặn vẫn có thể dùng được. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Trước tiên mình sẽ cho vào một cái son 900ml nước. Thêm vào 15g bột rau câu giòn. Mình khuấy đều và để khoảng 30 phút cho rau câu nở. Để tạo hình trứng muối, Hana sử dụng nước trái cây. Nếu cô bác, anh chị và các bạn mình sử dụng nước cam, có thể cho thêm một chút màu vào để cho giống. Cho vào son 500ml nước trái cây. Thêm vào 2 muỗng canh đường cát, 6g bột rau câu giòn. Mình cũng khuấy đều và để khoảng 15 phút cho rau câu nở. Cô bác, anh chị và các bạn mình chịu khó ngâm rau câu trước khi làm, thì khi thành phẩm rau câu ít bị ra nước. Sau 15 phút thì cho son nước trái cây lên bếp khuấy đều và đậy nắp lại, nấu cho tới khi rau câu sôi. Thỉnh thoảng cô bác, anh chị và các bạn dỡ nắp ra khuấy để tránh bị khét ở đáy. Phần rau câu sử dụng nước trái cây thì cô bác, anh chị và các bạn mình chỉ cần nấu cho tới khi rau câu sôi và tan. Mình đừng nấu lâu trên bếp, vì nấu lâu trên bếp rau câu khó bị đông lại. Vì Hana sử dụng khay làm đá để tạo hình những quả trứng, nên mình sẽ để rau câu khoảng 10 phút cho nguội bớt. Sau đó dùng rây lọc vào. Để cho những quả trứng được tròn, thì sau khi đậy nắp hộp lại, cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ dùng vật nặng đè lên trên. Mình để yên như vậy cho tới khi nguội và cho vào tủ lạnh khoảng 30 phút cho tới khi rau câu đông đặc lại hoàn toàn. Phần nhân đậu xanh thì Hana sẽ lấy 100g đậu xanh vo sạch, ngâm khoảng 2 tiếng cho đậu xanh nở. Sau đó rửa lại một lần nữa cho sạch. Thêm 500ml nước vào để nắp lại, nấu cho tới khi đậu xanh sôi. Sau khi đậu xanh sôi thì mình sẽ hớt bỏ bọt và nấu khoảng 5 phút nữa. Sau 5 phút thì mình sẽ đi cắt bỏ hết nước. Cho đậu xanh trở lại bếp và đậy nắp lại, nấu ở lửa nhỏ khoảng 5 phút nữa hoặc là cho tới khi đậu xanh mềm. Sau khi đậu xanh mềm thì mình sẽ để khoảng 5 phút cho nguội bớt và cho vào cối xay sinh tố. Thêm vào 120g đường cát. Phần này cô bác, anh chị và các bạn mình làm ngọt xíu. 150g nước cốt dừa. 100g sữa không đường. Và 1/4 chén nước lá dứa. Đậy nắp lại và mình sẽ xay nhuyễn khoảng 1 phút. Mình đừng có xay lâu quá, để một chút mình ăn có vị đậu xanh lợn cợn mới ngon. Sau khi xay xong thì mình sẽ cho đậu ra qua chảo, bắt lên bếp, nấu ở lửa vừa cho tới khi đậu xanh sệt lại thì mình tắt bếp và để sang một bên. Tiếp theo, bắt son rau câu lên bếp, nấu sôi. Trước khi nấu, cô bác, anh chị và các bạn nhớ khuấy đều và đậy nắp lại. Mình sẽ nấu cho tới khi rau câu sôi và tan hoàn toàn. Thỉnh thoảng, cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ dỡ nắp ra, mình sẽ khuấy đều để tránh bị khét ở đáy. Khi rau câu sôi và tan hoàn toàn thì mình sẽ khuấy đều đậu xanh lên. Múc cho vào đậu 300g nước rau câu nóng. Mình sẽ khuấy đều và nấu sôi trở lại. Vì phần đậu xanh đã ngọt nên mình không cần phải thêm đường nữa. Và đây là lòng đỏ trứng muối Hana vừa tạo hình xong. Màu sắc bên ngoài rất là bắt mắt.
Khi cô bác, anh chị và các bạn mình làm lòng đỏ trứng muối thì mình nhớ dùng vật nặng đè lên. Nếu mình không đè chặt thì phần lòng đỏ sẽ không được tròn đều. Có lòng đỏ trứng muối rồi, có đậu xanh thì mình sẽ bắt đầu đi tạo hình nhân. Mình sẽ sử dụng một cái chén có đường kính nhỏ hơn khuôn bánh trung thu. Cho một ít nhân đậu xanh vào chén, lau khô lòng đỏ trứng muối. Sau đó mình sẽ đặt dao và chế rau câu sao cho ngập lòng đỏ. Cô bác, anh chị và các bạn mình chỉ cần chế ngập lòng đỏ là được, mình đừng chế cao quá. Vì nếu cao quá một chút mình cho vào bánh sẽ không vừa. Ngoài sử dụng chén thì cô bác, anh chị và các bạn mình có thể sử dụng bất cứ loại khuôn nào mình có. Mình sẽ đặt lòng đỏ vào, mình canh làm sao một chút mình cắt không bị phạm. Hana sử dụng một cây tăm để ở chánh giữa để một chút mình canh cho dễ. Mình cũng cho phần đậu xanh ngập trứng muối, sau đó để nguội và cho vào tủ lạnh khoảng 20 phút. Sau 20 phút thì phần đậu xanh này đã đông đặc lại hoàn toàn. Cô bác, anh chị và các bạn có thể sử dụng bất cứ loại khuôn nào mình có để mình ấn nhân, không nhất thiết phải giống như của Hana. Phần đậu xanh dư ra thì mình sẽ cho vào lò vi sóng khoảng vài chục giây. Để đun chảy ra, mình tiếp tục tạo hình giống như vậy. Công thức này Hana làm được 7 cái bánh trung thu. Cuối cùng, mình sẽ đun nóng phần nước rau câu còn lại, thêm vào 100g đường cát nâu, 1 muỗng cà phê nước vani. Mình khuấy đều và nấu cho đường tan. Nếu có bọt thì cô bác, anh chị và các bạn nhớ hớt cho thật là sạch bọt. Thêm vào 100g nước cốt dừa, 50g sữa đặc có đường. Mình sẽ khuấy đều và nấu sôi trở lại. Phần này cô bác, anh chị và các bạn đừng nấu sôi quá, kẻo bị lợn cợn. Để vỏ bánh bên ngoài có màu sắc đẹp hơn thì Hana pha thêm nửa muỗng canh bột cà phê hòa tan, nửa muỗng canh đường và 1 muỗng canh nước. Mình khuấy đều lên. Mình sẽ cho từ từ phần nước cà phê này vào rau câu khuấy đều cho tới khi có độ đậm mà mình muốn. Múc rau câu cà phê cho vào khuôn. Mình sẽ tráng một lớp mặt ở dưới khoảng 0,3 cm và để khoảng 5 phút cho nguội bớt. Sau khi rau câu nguội bớt thì mình sẽ xếp phần nhân vào và tiếp tục đổ phần rau câu lên trên. Vì Hana thích phần đáy bánh đẹp hơn nên mình sẽ ăn gian một chút. Mình đổ tràn phần rau câu này lên trên khuôn luôn và để nguội. Sau đó cho vào tủ lạnh ít nhất là 1 tiếng hoặc cho tới khi rau câu đông đặc lại hoàn toàn. Vì Hana có ngâm rau câu nên phần rau câu này sau khi để qua đêm vẫn hoàn toàn khô ráo, không bị chảy nước. Để lấy bánh ra được dễ dàng hơn thì mình sẽ cắt làm 4. Úp ngược khuôn bánh xuống, dùng tăm đẩy nhẹ bên hông là mình có thể lấy bánh ra rất là dễ dàng. Phần rìa bánh dư mình có thể dùng dao cắt bỏ.
Và đây là phần bên trong của cái bánh trung thu Hana vừa làm xong. Với vẻ ngoài bắt mắt, hương vị thơm ngon của cà phê, vị bùi bùi béo béo của đậu xanh, thanh mát của rau câu sẽ mang tới cho cô bác, anh chị và các bạn thêm một ý tưởng để làm bánh trung thu cho gia đình của mình. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích, nhớ đăng ký kênh ủng hộ Hana nhé. Hana cảm ơn. Mỗi tuần, Hana sẽ chia sẻ món mặn, chay, mẹo vặt nấu ăn trên kênh Món Ngon cùng Hana Phùng vào thứ Ba và món xôi chè bánh rau câu trên kênh Cooking with Hana Phùng vào thứ Sáu. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ xem ủng hộ Hana nha. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại lần sau.